Xin chào, đây là Thu Mai Tố Mai. Chào mừng mọi người đã đến với channel của mình. Mọi người thấy thế nào về 2 tập vừa rồi của series Women in STEM? Hãy comment ở dưới phần bình luận cho mình biết nhé. Trong 2 tập đầu tiên, ba người phụ nữ xinh đẹp của chúng ta đã chia sẻ rất nhiều về hành trình của họ trong ngành STEM. Còn ở tập cuối cùng của series này, các khách mời sẽ đưa ra những lời khuyên hữu ích để các bạn trẻ chúng ta có thể cân bằng giữa công việc và cuộc sống, cũng như là để tiếp tục hành trình cải thiện sự đa dạng giới tính trong ngành STEM nhé. Cùng bắt đầu thôi. Tôi nghĩ cái quan trọng nhất ấy, để cân bằng được là bản thân mình phải vẫn luôn luôn giữ được cái lửa đam mê. Rồi mình sẽ phải biết cách để tận dụng cái sự giúp đỡ, chia sẻ, thấu hiểu của các cái thành viên trong gia đình. Thì cũng rất là may ông xã cô thì cũng làm trong nghề và ông cũng có những cái hiểu và cũng khá là tôn trọng ủng hộ vợ. Cũng đấy, cái đấy cũng là một cái sự may mắn của cô. Ngoài ra thì cô sẽ phải biết cái cách để xin cái sự hỗ trợ của bố mẹ rồi là gia đình trong cái việc mà cùng chăm sóc con cái. Còn trong công việc thì bắt buộc mình phải cố gắng thôi. Cô còn nhớ cái lúc mà lúc đó con cô còn khoảng được 2 tuổi thì đã là bắt đầu quản lý rồi. Cô mới nghĩ rằng khi cô đã quyết định đi lâu dài về cái ngành công nghiệp dược ấy, thì cái việc học về quản trị cũng là khá quan trọng. Thì cô quyết định là cô sẽ đi học thêm một cái bằng MBA. Và lúc đó thì gần như là các cái buổi tối khi có khóa học là cô phải sau giờ làm tranh thủ về sắp xếp cho con đâu đó nhờ ông bà rồi người giúp việc và lao xe đi học. Đến cái lúc mà làm cái luận văn tốt nghiệp thì trường diễn là cứ 2-3 giờ sáng và cô phải làm thông đêm, vì vậy ban ngày cũng phải đi làm. Nhưng nếu chúng ta có một cái lộ trình rõ ràng là chúng ta đặt được một cái objective rất là rõ ràng, chúng ta phải đạt được điều này thì các bạn sẽ đạt được. But I would say like what really helps me is to put in the priorities. So you should definitely, like for me, the most important thing is basically to sleep well. So I'm trying to like have at least 8 hours per day, which is really sometimes really challenging to meet, but like of course I'm trying to do that. Like sometimes I'm going to bed like earlier and like getting up like at 4 a.m. or something like that, but for me like mornings are more productive rather than evenings, for instance. So it's like it depends on yourself, but I'm trying to like put priorities, have enough time to have a rest, at least sleep. And I'm just would say that I'm not doing something which didn't bring a joy for me, or like I didn't like it. So I'm trying to do only these things which can help develop myself. I can get some skills from that, or I can help someone. So like it's the thing which really important in me. So I would say that. So a good time management, setting up the priorities, sleep well, like those things are quite obvious, but not all of people are just following them. So the sleep well, I guess like 8 hours per day would be definitely like the best thing which you can do to your health in general and to your like well-being. And yeah, like just having your time just doing nothing. I had a few of the weekends which are like, I'm the person who always like have lots of things and activities running all day. I'm always busy with something. And yeah, but there was a day when I was just lying on a bed watching Netflix, eating some berries, or no, like I was really relaxing all the day on my bed, which is like crazy for me because I've never experienced that before. I always doing something, but you need to allow yourself to do that. Không biết mọi người thế nào, nhưng mà đối với chị, hoặc là đối với cái lĩnh vực mà chị học nghiên cứu, hoặc là cái thí nghiệm mà chị làm ấy, thì nó không bận lắm. Kiểu như là sẽ có những cái khoảng thời gian mà chị sẽ phải đi làm 10 đến 12 tiếng một ngày, nhưng mà nó không phải là như thế mỗi ngày, mà kiểu sẽ có những khoảng thời gian mà chị rất là rảnh. Ví dụ một ngày chị chỉ đi vào lab khoảng 3 đến 4 tiếng thôi, sau đấy là chị có thể về nhà và làm tất cả những gì chị muốn. Nên là một cái đặc điểm của nghiên cứu sinh ấy, đấy là em được quyết định cái thời gian biểu của em được sắp xếp theo cái
nhu cầu theo cái ý muốn của em. Thì ví dụ có những người ta đi làm từ sáng sớm về rất là muộn, và có những người thì họ chỉ đi làm vừa phải thôi chẳng hạn như thế. Tất cả nó đều phụ thuộc vào cái mục đích và cái cách sắp xếp thời gian của mỗi người. Đối với chị thì chị luôn luôn có một cái luận bất thành văn, đấy là chị sẽ làm tất cả mọi thứ khi ở trong lab. Ví dụ chị đọc tài liệu, chị xử lý data hay là làm thí nghiệm, tất cả mọi thứ chị làm ở trong lab. Nhưng mà một khi chị đã về nhà rồi thì chị sẽ không động gì đến công việc hết. Đó, chị về nhà chị chỉ có nghỉ ngơi và chỉ có thư giãn thôi, chứ không làm việc. Đó, đấy là một cái mà để giúp chị không bị cuốn theo công việc. Tất nhiên là sẽ có những cái lúc mà chạy deadline hay gì đấy thì mình sẽ phải làm việc chăm chỉ hơn, kiểu đem việc về nhà, nhưng mà cái đấy nó không xảy ra quá thường xuyên. Đấy, và lúc mà chị ở nhà thì chị sẽ kiểu try to relax, rồi quan tâm kiểu chăm sóc bản thân các thứ. Và các dịp cuối tuần thì chị thường hay đi ra ngoài chơi với bạn bè, kiểu có cho mình những cái hobby chơi thể thao và kiểu chơi nhạc các thứ. That running such communities for women in STEM, having such activities, sharing the knowledge and passion about the tech industry should be like on a regular basis. So anyone who would like to enter the tech industry can receive those resources and that motivation to do that. So like even such videos, organizing conferences, workshops, meetups, running that community is really like, it matters a lot. So that first thing. But I would say what is the most important right now, because I would say that there are already a lot of women in tech communities which are really very active, and that makes a difference a lot. But I would say what we should concentrate on within the next few years is definitely putting more efforts for girls who are currently at school, so who are like getting their very first education, and inspiring them to have like some activities in a tech industry, so giving them opportunity to try themselves in that field even though they are still at school. So probably having additional like subjects in the tech industry which can be chosen by everyone, or having some workshops at school, or inviting some speakers to like share their knowledge and experience in that sphere. So just putting more priority for school. Chị nghĩ là ở bên Mỹ này thì mọi người cũng đang làm rất là tốt những cái biện pháp để có thể gọi là promote cái sự bình đẳng giới. Ví dụ như là họ sẽ trao những cái fellowship, những cái reward, những cái giải thưởng hay là những cái học bổng dành cho ví dụ những cái đối tượng như là cộng đồng LGBT này, hay là phụ nữ này, Inside Women in Science này, hay là kiểu gọi là disability people, rồi những người kiểu gọi là minority, ví dụ như những người da màu, hay là những người kiểu immigrants, kiểu như thế. Họ luôn luôn có những cái program như vậy, nhưng mà chị cảm thấy những cái program đấy nó vẫn còn đang rất là nhỏ ấy, và nó chưa được kiểu large scale, nó chưa kiểu đủ nhiều ấy. Đấy, nên là chị nghĩ là nếu mà mọi người constantly work on cái gender, cái equality, cái diversity, thì dần dần nó sẽ trở thành một cái gì đấy nó to lớn hơn, và nhiều người sẽ có được những cái tức là nó sẽ có ảnh hưởng lớn hơn in the future. Thì điều mà tôi muốn chia sẻ với các bạn trẻ là nữ giới đang có những cái ý định theo đuổi ngành STEM, tôi muốn khẳng định với các bạn rằng đó là những cái ý tưởng dũng cảm, đó là những cái ý tưởng hoàn toàn rất đáng được khích lệ, đó là những cái ý tưởng mà tôi cũng đang kêu gọi cả xã hội cũng như gia đình ủng hộ. Vì đất nước của chúng ta sẽ trông cậy vào những cái khoa học, mà khoa học STEM thì mới mang lại những cái kết quả của cuộc sống, thay đổi cục diện. Nên chúng ta rất cần sự đồng cảm, sự chung tay, sự chia sẻ của cả xã hội, gia đình với những bạn trẻ
là nữ giới mà có cái đam mê trong ngành STEM để theo đuổi. Và tôi cũng muốn cái ý thứ hai đến chính các cái bạn trẻ của ngành STEM. Các bạn đã theo đuổi, các bạn có ý định theo đuổi. Nó như là một cái sứ mệnh. Nó có nhiều khó khăn. Nhưng cái kết quả bù lại sau những cái nỗ lực của các bạn tuyệt vời. Chỉ cần chúng ta đam mê, chỉ cần chúng ta quyết tâm. Và đương nhiên các bạn cũng sẽ cần một chút may mắn. Còn trong suốt cả cái quá trình đấy, làm thế nào để chúng ta giảm thiểu được những cái khó khăn, những cái rào cản và chúng ta không cảm thấy đơn độc. Tiếng nói của xã hội, kỹ năng của các bạn, hãy chia sẻ ra và hãy tự tạo với nhau thành một cộng đồng các bạn ạ. Đừng như thời bọn tôi, có thể bọn tôi còn chưa có được những cái mạng xã hội để có một kết nối, để tạo một sức mạnh cộng đồng. Bây giờ các bạn có mọi thứ trong tay, hãy tối đa hóa cái điều đó. Các bạn hãy kết nối với nhau, chia sẻ khó khăn, động viên nhau và hãy tìm đến những cái người mà đi trước các bạn. Chúng tôi có tuổi rồi, chúng tôi sẽ có thể không giỏi bằng các bạn, chắc chắn thế hệ các bạn giỏi hơn chúng tôi rất là nhiều, nhưng chúng tôi có những cái trải nghiệm và chúng tôi sẵn sàng chia sẻ những cái trải nghiệm của mình để làm sao các bạn thành công. Try to talk to more people who are working in this field and getting some insights. Try to study a little bit by your own, even before getting a degree in that sphere. So just at school, we'll read some resources and that. And yeah, and I guess just don't be afraid to make mistakes or to like be disappointed with the university studies or something like that. Like I'm the example of such a person because I was really disappointed with the studies during the very first year. I was really unmotivated to pursue my career in tech industry, but at the same time I learned a lot of things by my own. I checked a lot of the conferences, I expanded my network, I talked to really a lot of interesting people in tech industry, and they inspired me not to stop and proceed to work. Nghe nó hơi cliché nhưng mà mình nên tự tin vào bản thân mình. Tại vì chị nghĩ là chị thấy ấy, đã từ kinh nghiệm cá nhân của chị ấy, là nhiều lúc chị cảm thấy không có tự tin, nên là tại vì mình thiếu tự tin nên là mình sẽ không có thể thể hiện hết được những cái năng lực và khả năng của mình. Nhưng mà nếu mà mình tin là mình làm được, tin là mình kiểu ngang hàng với những người khác, hay là ngang hàng với cả gọi là kiểu các đồng nghiệp nam chẳng hạn, thì chị nghĩ là phụ nữ có thể làm được rất nhiều điều tuyệt vời, không kém gì kiểu gọi là đàn ông hết đấy, trong tất cả lĩnh vực, không chỉ có mỗi STEM, không chỉ mỗi khoa học mà còn trong tất cả những cái ngành nghề khác nữa. Nghĩa là believe in yourself. Vậy là 3 tập của Swiss phỏng vấn những người phụ nữ đang làm việc trong ngành STEM cũng đã đến hồi kết. Qua lời chia sẻ của 3 người phụ nữ ở 3 lĩnh vực và độ tuổi khác nhau, chúng ta có thể thấy rằng dù xuất phát điểm của họ có khác nhau hay là những khó khăn họ gặp phải cũng khác nhau, từ việc mất phương hướng đến sự kiên trì, họ đều vượt qua tất cả để đạt được thành tựu riêng trong lĩnh vực của mình. Bên cạnh đó, sự đa dạng giới tính trong ngành STEM dù đã dần được cải thiện nhờ các hoạt động của các tổ chức, nhưng chúng ta cũng đừng chủ quan mà hãy tận dụng những nguồn lực đó và lan tỏa chúng rộng rãi hơn. Gửi tất cả mọi người cũng đang giống như mình, những người có ý định bước chân làm việc trong ngành này. Dù mình không biết đây có phải là sự lựa chọn chính xác không, nhưng mình nghĩ là nếu không thử thì sao mà biết được. Vì chúng ta còn trẻ nên chúng ta hoàn toàn có thể mắc sai lầm, nên đừng ngần ngại mà tiếp tục làm những gì mà bản thân đam mê nhé. Nếu thấy series này hay và bổ ích thì hãy cho mình một like, một share và một subscribe để mình có động lực ra thật nhiều video nữa nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!